Hello there, how is everything? So I'm doing this video in the afternoon, so good afternoon and welcome to this tutorial video on IELTS Speaking Part 3 Sample Answers Band 9. So the reason why I'm doing Band 9 is that I want you to learn some good vocabulary and some good grammar in order to achieve high scores. You don't necessarily learn to speak like this, but you can learn some of the great structures and great vocabulary so that you can use in your speaking, in your answer, in order to improve your score. So let's get started. I mean, we have learned about the first 4 types of questions in part 3, including opinions, evaluation, difference, and popularity. So I'm going to cover some of the questions that I did not cover on class for that for you to learn and for you to do a review on in order to answer different types of questions more correctly and more fluently. Alright, so let's get started. First question, in which way is being patient important to our lives? Alright, let's see how I get a band 8 or 9 on this answer. I do believe that this personal trait is crucial for our lives, since without any perseverance, people would find it hard to reach their life goals, especially ones that are long-term and require hard work or tremendous effort. Besides, patience can also help us to keep calm in many urgent situations, so obviously there's no doubt about the significance of this characteristic. Alright, so the reasons why this answer gets high score is firstly, the word personal trait, tính cách, right? So the word trait is the same as characteristic or personality. I think I'm going to write that down for you. Okay, so it's the same as, oops, sorry. Alright, so the word trait is the same as characteristic or personality. Pen, okay. Personality. I'm sorry, I'm writing with my mouse, so it's not as beautiful. The next word that gets high score is crucial. Right? So crucial is a better word for important or necessary or essential. Since is because without any perseverance. Perseverance is a high-level word for patience. People would find it harder. Find it harder means feel, cảm thấy khó. Feel hard to reach their life goals, especially that are long-term, dài hạn, and require hard work and tremendous effort. Tremendous means a lot, so a lot of efforts. Another good phrase is keep calm, so that's also a good phrase. Urgent situations, những cái tình huống khẩn cấp, những cái tình huống mà yêu cầu cái người xử lý tình huống phải bình tĩnh. No doubt about, so we learn about that in class. So no doubt about means it's obvious, it's clear. Alright, so second question. What's the role of sex education for younger generation? Alright, so you can basically answer it like this. I do believe that this subject is crucial for our lives, since without sex ed, kids growing up would not even understand themselves thoroughly. This might lead to negative consequences like the risk of STD, which is sexually transmitted diseases, or unwanted pregnancy. The teaching of this gender subject can help avoid many undesirable effects. So there's no doubt about the significance of sex ed. Alright, so let's see why I got high band score for this. The first thing is that there's a lot of grammar, but I'm not talking about grammar here because you have the word since, you have believe that, and that kind of good stuff. Besides that, you also have good vocabulary. Sex education, you make it short into sex ed. All right. Kids growing up, this is relative clause. Mệnh đề quan hệ rút gọn. Câu gốc của nó là kids who grow up or kids that grow up. Nhưng mà mình bỏ từ which hoặc là từ that đi rồi thì cái động từ đâu sau đó nó chuyển sang verb in. Kids growing up will not even understand themselves thoroughly. Thoroughly là từ cao cấp hơn của từ carefully. Kỹ càng tỉ mỉ. This might lead to, it's a good phrase, negative consequences.
Consequences is a better word of effect, like the risk of STD or unwanted pregnancy. So these are two topic-specific vocabulary, tức là từ vựng cho ngành y hoặc là từ vựng cho cái ngành chuyên biệt nào đó. The teaching of this is undesirable effect. Undesirable effect bằng với từ negative consequences, từ đồng nghĩa. Alright, so that's a lot of good stuff here. If you have good fluency, if you have good pronunciation, you have these good vocabulary, and combined with some good grammar, then I believe that a 7 or an 8 point in IELTS speaking isn't something really difficult. Let's go for the next one. What is the most popular way of relaxing for Vietnamese people? Let's see how I answer it. Speaking of this, I think it depends on people's personal tastes or personal preferences. I mean, for outgoing or extrovert individuals, they would be more prone to dynamic activities such as going traveling, getting together with buddies, or going for a picnic. However, for more introvert people, reading, watching films, or going shopping would be some of their prominent pastime activities. Alright, so this is a very good answer. No mistake. Personal taste or personal preference, sở thích cá nhân, or gu. Alright, I mean, for outgoing or extrovert, outgoing và extrovert đều là người hướng ngoại. Individuals là những cá nhân. So that's individual is a good word to replace people. Mình dùng từ individual để thay cho từ people được. They would be more prone to, so prone to bằng với từ tend to, có xu hướng, nhưng mà là một tính từ nha. Dynamic activities, các hoạt động năng động, hoặc là các hoạt động nó gọi là gì nhỉ? Không nghĩ ra cái từ tiếng Việt, nhưng nó tôi nghĩa là năng động. Such as going traveling, blah blah blah. Introvert, đối nghĩa của từ extrovert, hướng nội. Alright? And prominent means popular or common. Pastime là bằng với từ free time, cao cấp hơn của từ free time. Okay, so free time activities. Alright, so this answer is good because it shows that the candidate is being very logical. The answer is very well connected, and the structure is also good. So if you follow this pattern, you answer in this way, you use some good vocabulary, the chance of getting 7 or 8 in in part 3 isn't something far-fetched. Không phải là cái thứ gì nó far-fetched. Far-fetched. Không phải là cái thứ gì nó xa vời quá. Không phải cái thứ gì nó xa vời hoặc là phi thực tế. Far-fetched là một thành ngữ nghĩa là phi thực tế, xa vời. Ví dụ mình có thể nói là để đưa người lên mặt trăng sống thì là một điều phi thực tế chẳng hạn. Sending man to live on the moon is far-fetched. Alright, next question. This is the question about the most common, right? And the most popular, that kind of thing. What is the most common accommodation in Vietnam? Let's see how I answer. Speaking of this, I think it depends on where people are. For city dwellers or for city inhabitants, apartments or flats are prominent as space is limited. However, suburban or rural residents tend to live in or tend to own their private property with lots of accompanying facilities like a garden or yard or even a pond due to the abundance of available land. So lots of good vocabulary there. Let's look. City dwellers or city inhabitants. I think the word dwellers is good, but if you think that it's difficult to pronounce, you can use the word inhabitants, which is equally good. Prominent, we learned before, is the advanced word of common or popular. Limited is also a good vocabulary. Suburban or rural residents. Alright, so that's good. Good phrase, suburban or rural. Suburban là ngoại ô, rural nông thôn, nhưng mà là tính từ bổ nghĩa cho danh từ residence. Cả hai cái cụm đấy nó quy về gọi là noun phrase, cụm danh từ. Giám khảo rất thích cái cụm danh từ này. Noun phrase tend to own their private property, nhà riêng. Property là tài sản, cũng có nghĩa là nhà này. Cũng có thể dùng từ private housing, private homes, private house đều được. Lots of accompanying facilities. Accompanying nghĩa là kèm theo, ví dụ dịch vụ kèm theo này, hoặc là quà tặng kèm này. Accompanying facilities, một cái tiện ích kèm theo. Ví dụ như là vườn này, yard, hoặc thậm chí nó có cả cái ao nữa. Due to is a good word. Due to is the same as because of. Abundance, nhiều, lots.
thừa thãi, nhiều. That's great. Let's move on. What's the most favorite music in your country? All right, this is not a difficult question, so I think that everybody can think of an answer, but how to get high scores is quite a difficult task. So let's look carefully. Speaking of this, I think it depends on how old people are. For elder group, there's a tendency for classical music or folk songs since these fit their tastes. Chỗ này hơi nhiều S nên là đọc phải chậm chậm một chút. However, younger generations are more prone to prefer pop, hip hop, or genres that are appropriate for their preference. So I'd say there isn't a concept of the most popular music, but specific style for each group. Alright, some good vocabulary. Elder group, nhóm người lớn tuổi. Tendency for, có xu hướng cho cái gì đó. Folk songs, nhạc đồng quê, hoặc là nhạc kiểu như là nhạc cổ truyền. Since these fits their taste, bởi vì là những cái thể loại nhạc này thì phù hợp với gu của họ. However, younger generations are more prone to, tuy nhiên cái giới trẻ thì là có cái xu hướng nghe những cái nhạc, ví dụ nhạc pop này, hip hop này và những cái thể loại. So this word has, I would say, quite difficult pronunciation. So listen carefully. Genre, genres. Appropriate là từ cao cấp hơn của từ suitable. Okay, that are suitable for their preference. Preference trong trường hợp này bằng với từ taste, sở thích, gu. So I'd say there isn't a concept. Tôi sẽ phải theo ý của tôi thì không có một khái niệm là loại nhạc nào phổ biến nhất cả. Concept, khái niệm. Không có khái niệm là thể loại nhạc nào phổ biến nhất, nhưng mà có những cái thể loại phù hợp với từng lứa tuổi và từng nhóm tuổi. But specific style. Đây là cái gọi là cái các bạn tra hoặc là tìm hiểu hai từ này sẽ hiểu kỹ hơn, không giải thích bằng tiếng Việt được. Alright, next one. What's the difference between big shops and small shops? Okay, quite an easy one, but if you do not answer in a logical way, it can be chaotic. Các bạn mà trả lời không chuẩn là nó sẽ bị chaotic. Chaotic, tức là loạn. Nó cứ đan xen cái này cái kia. Cái này mình phải phân ra là mô tả cái này trước cái kia sau. So you have to describe one thing first and then you describe the other. Because if you describe two things at the same time, it's all mixed up, it's chaotic, and it will be very funny answer. Let's see how I get band 9 for this. Well, unlike medium-scale stores, which often feature a limited range of products, large shops display bigger variety of goods and merchandise, ranging from daily necessities to high-tech items. But places like such tend to charge higher cost for the same items sold elsewhere. So I guess it all comes down to people's preference in choosing where to satisfy their shopping needs. Oh, a very, very good simple answer for you to learn some good vocabulary. Medium scale store, cái này nó thay cho từ small shop. Medium scale thì là quy mô nhỏ. Feature thể hiện hoặc là bán. Bình thường mà các bạn xem những cái bài hát ví dụ như là Minh Tâm Fit, Minh Vương chẳng hạn, trong chính cái từ này kết hợp. A limited range of products. Limited range là một cụm từ rất hay. Limited range tức là một cái những cái giải sản phẩm rất là có hạn thôi, không có nhiều sản phẩm. Large shop display bằng với từ feature. Display cũng có thể dùng từ exhibit, trưng bày. Đúng rồi, với cái từ bên trên này, từ feature này có thể dịch nghĩa là trưng bày. Tức là những cái cửa hàng nhỏ này thường trưng bày những cái sản phẩm rất là giới hạn. Bigger variety of goods. Variety, đa dạng. Trưng bày các sản phẩm đa dạng hơn. Goods and merchandise. Goods là từ khác của từ product. Từ cao cấp hơn là từ merchandise. Ranging from là bán từ cái này đến cái kia. Ví dụ như là một cái ví dụ như là các cái sản phẩm của Samsung chẳng hạn. Samsung phones provide for a wide range of customers with their phones ranging from $100 to $1,000. Kéo dài trải dài theo. Daily necessities, cái sản phẩm mà người ta dùng hàng ngày, nhu yếu phẩm. Alright? So daily necessities, nhu yếu phẩm. To high-tech items. Đáng nghĩa mình thêm một cái câu nữa là you name it. Hoặc là the list goes on. The list goes on. Hoặc là
you name it. Thế có nghĩa là vân vân và mây mây. From daily necessities to high-tech items, you name it. From daily necessities to high-tech items, the list goes on. Okay, charge là có giá cao hơn. Những cái sản phẩm cùng một cái sản phẩm đấy bán ở chỗ khác. The same item sold elsewhere. So I guess it all comes down to, cái từ all come down to này bằng với từ relate. Oh sorry. All comes down to bằng với từ relate, nó liên quan đến hoặc là phụ thuộc, cũng có thể bằng với từ depend luôn. It's all come down to, it depends on people's preference in choosing where to satisfy their shopping needs. Satisfy their shopping needs, thỏa mãn nhu cầu shopping. Right, so this is a very, very good answer, but there's a lot of things for you to learn. Right, let's see the next one. What's the difference between living in big cities and small cities? Oh, I forgot to mention that these I use paraphrasing. So big shops, I'm using large shops. All right, small shops, I use medium scale. So that's paraphrasing. I don't want to repeat the word from the question. All right, what's the difference between living in big cities and small cities? Well, unlike smaller towns, which tend to, all right, so one mistake here, no S. Well, unlike smaller towns, which tend to have limited available services but cheaper consumer goods, metropolis provide lots of great stuff, some of which are better job opportunities, more various entertainment services, and better health care. However, inhabitants might have to suffer higher costs of living as a result. This is great. Again, no S. Smaller town, that's a replacement of the word small city, từ đồng nghĩa. Limited available service, các dịch vụ hạn chế. But cheaper consumer goods, hàng tiêu dùng. Okay. Cái hàng tiêu dùng có giá rẻ hơn. Metropolis is a replacement of the word big cities. Okay, so this is the same. Metropolis provide lots of great stuff. Stuff là từ cao cấp hơn của từ thing. A lot of great things, rất nhiều thứ hay. Some of which là một cụm từ rất hay. Một trong những số đó là, cũng có thể nói là one of which are better job opportunities. Đấy, cơ hội việc làm, đó là một cụm từ rất hay này. Entertainment services, dịch vụ giải trí. Okay? Better healthcare. However, inhabitants, I explained this word before. Inhabitants means city dwellers, residents, people, you name it. You have to suffer, chịu đựng high cost of living as a result. Kết quả là, okay, so that's very good way to get high scores for this. I hope you can learn a lot of great stuff from here. Let's see the next answer. I think this is the last one, not sure. Okay, what's the difference between old people and young people when expressing anger? This sounds quite difficult. I think it is difficult too. So if I, I'm in a test room and I see this kind of question, I think I would hesitate for about 3 seconds before I can give a great and thorough answer. So it's not easy. So you need to do a lot of practice in order to get it right. Let's see how I answer it. Well, unlike the elder who tend to show their emotions implicitly, such as mild criticism, juveniles tend to be more explicit. They can even curse when they are out of control. So I guess that this is a commonplace. This is commonplace thôi, không phải là nha. This is commonplace among teenagers as they have not yet learned to keep a cool head when confronting or facing with difficult circumstances. Alright, so I choose my own way of unleashing my anger by venting on Facebook or Instagram, which is harmless anyway. This is a very long answer, very good one. Lots of good things to learn. Alright, the elder means older people, that's synonym. Okay, tend to is a good phrase. Alright, implicitly. Sorry. Implicitly, một cách ẩn ý, tức là không lộ lắm, người ta có kinh nghiệm để mà giữ cái đầu lạnh rồi chẳng hạn, và không thể hiện cái sự bực tức cục xúc của mình một cách là như kiểu là trẻ trâu. Implicitly, such as mild criticism, tức là những cái lời phê bình nhẹ nhàng thôi,
những cái lời phê bình sâu cay, chứ không phải là dùng đao to búa lớn để mắng nhau, chửi nhau. Juveniles, trẻ trâu này, tend to be more explicit. Đây thì là những người này thì không ẩn ý nữa, mà những người này người ta gọi là thoát xác luôn. They even curse là chửi bậy, chửi tục, chửi thề. Còn một từ nữa là từ swear words. Sao không biết viết từ swear rồi, chết rồi. S-W-E-A-R. Những cái từ nói tục, từ chửi thề. Alright, so sorry, I forgot how to write the word swear because it's been a long time. They even use swear words when they are out of control. Out of control nghĩa là không kiểm soát được bản thân. Alright, I guess this is commonplace. Commonplace đây là điều khá phổ biến among teenagers. Alright, as they have not yet learned, vẫn chưa học được, vẫn chưa được học hoặc vẫn chưa học được. Keep a cool head, giữ cái đầu lạnh. When confronting, đối mặt với, hai từ này đúng nghĩa là đối mặt. Confront, face. Confront này không cần từ with. Face thì cần với từ with, cần đi với từ with. When confronting difficult circumstances, hoặc là when facing with difficult circumstances. Difficult circumstances thì là một từ cao cấp hơn của từ difficult situations. I choose my own way of unleashing my anger. Unleash đây là trút giận. Bằng với cái từ này, hai từ này bằng nghĩa nhau này. Trút giận, hạ giận. I choose my own way of unleashing my anger by venting on Facebook or Instagram, which is harmless anyway. Vô hại, which is mệnh đề quan hệ. So, very, very good answer. I don't expect you to answer like this, but I expect you to learn some good words, to learn the style of answering, especially the structure. Quan trọng nhất là các bạn thầy không yêu cầu các bạn phải đọc được như này, không yêu cầu các bạn phải trả lời được như này. Nhưng mà yêu cầu là gì? Các bạn phải biết được cái form, cái structure, cái cấu trúc, cách mà người ta trả lời, cái style, để mình có thể học tập theo. Sau này gặp những cái dạng như này thì mình không bị bỡ ngỡ và cái câu trả lời của mình nó không bị rối. Mình chia thành từng đoạn một thì nó sẽ logic thành structure. Người ta nghe lại, cái người giám khảo người ta nghe, người ta đọc lại được gì đó trong đầu. Chứ nếu mà mình mô tả nó hỗn loạn hết cả thì người ta nghe xong người ta chả biết là mình vừa nói gì. Đấy là sự khác biệt của người điểm thấp và người điểm cao. Alright. Okay, this is the last one. What's the difference between team sports and single player sports? Alright. So for this question, I think it's not hard. It's not easy, it's not hard, it's medium. It just takes some time for you to think and to give a good answer. Let's see how I answer it. Well, unlike individual games where a person is playing on its own, and the feeling of victory is more like a personal accomplishment, team sports require every player to cooperate and coordinate in order to achieve collective success. But I guess winning a trophy as a team or as an individual can both be satisfying. Okay, this is short but very convincing. Individual games, đây là từ thay thế của từ single player sports, where mệnh đề quan hệ. A person is playing on his own. On his own cũng là một cụm từ rất là hay. By himself, on his own. And the feeling of victory, cảm giác chiến thắng. Có thể dùng từ winning cũng được. Feeling of victory. Hoặc là feeling of triumph. Triumph cũng là chiến thắng này. Triumph. Không rõ là viết có đúng không, thầy phải tra lại xem. Hay là các bạn phải tra lại xem có phải triumph viết thế không. Từ từ nhé. Đôi khi là mình từ không hay dùng, quên. Triumph. Đây rồi. Thế là mình viết đúng rồi đấy. Okay. The feeling of triumph is more like a personal accomplishment. Accomplishment là từ cao cấp hơn của từ achievement, thành tựu cá nhân, hoặc là personal goal cũng được, nó gọi là cái mục tiêu cá nhân, like a personal accomplishment. Team sports require là yêu cầu, đòi hỏi mỗi người chơi cần phải cộng tác, cooperate và coordinate, cộng tác và hợp tác. Cooperate là hợp tác, thế còn coordinate là nhầm. Cooperate là hợp tác, coordinate là cộng tác. Ok, nhưng mà nghĩa có thể dùng tương đương nhau được, hai từ này có thể thay thế với nhau được. So cooperate and coordinate in order to achieve collective success. Achieve, đạt được, collective success tức là thành công chung, không phải là thành công của cá nhân mà thành công chung, kiểu như là một cái thành tựu chung, thành tựu của đội nhóm. But I guess winning a trophy, giật cúp, đạt được cúp, hoặc là giành được giải gì đó,
winning a trophy. Trophy là một cái cúp, ví dụ như cúp vàng, cúp bạc ấy. As a team or an individual or as an individual can be both satisfying. Câu này câu rất hay này. Nhưng tôi nghĩ rằng là giành giải như là một đồng đội hay là giành giải như là một cá nhân thì đều có cái cảm giác thỏa mãn cả. Okay. Câu đấy là câu rất hay. Alright, so I think that this is the end of my tutorial. So I'm just giving you an example of how to answer different kinds of Part 3 IELTS speaking questions to get Band 8.5 or Band 9 using the structure that we learned on class. I hope that you can spend time to practice, learn something from this, and improve yourself day after day. And who knows, one day in the future you might also get 9.0 for speaking. Alright, I'm looking forward to that day, and then you can become my rival. Đối thủ. Okay. Alright, so